xin giới thiệu với anh em, đây là Tùng Lào Men, đại diện cho nỗi sợ Tùng Lào của con người. Còn đây là con Pochita, phiên bản Tùng Lào và chổi lông gà. Này thì khinh thường người Tùng Lào nè, mày đã biết sức mạnh của vitamin đạo đức chưa? Quân cúp năm nay xem hay ghê, trận nào cũng kịch tính, kết quả thì khó đoán. Wow! Ô lê lê, ô la la. Ủa, mà mày là ai? Có đèn đơn đồn này, mày đang đi ăn trộm mà sao lại ra ăn mừng với chủ nhà cơ chứ? Bộ uống gì để á? Mùa này dịch bệnh nhiều lắm, bộ uống xê sủi để tăng cường sức đề kháng. Đề kháng khỏe và chấp hành 5K, nhất định phải nói không với dịch. Yeah! And, dịch cô câu này sang tiếng Anh, dạ không? Có đèn đơn đồn này, bố mày bảo nói không với dịch bệnh cơ mà, chứ có bảo mày nói không với dịch nghĩa sang tiếng Anh đâu. Sao mày ngu thế hả? Sao mọi người xem chùa nhiều thế? Đăng ký kênh, ủng hộ mình đi mà. Ai dẹp không? Dẹp Gia Lai, chỗ nhai không đứt đây. Dẹp em nhập ở đâu mà xin giá lại rẻ vậy? Em nhặt trên cầu tối quá đấy, còn nhiều lắm, các anh lừa đi. Rồi, ôi, đừng bảo đây là dẹp những người nhảy cầu, do thua cả đồ đá bóng ăn ngang. Muốn biết trước mặt trong mình hả? Chuẩn rồi đấy à? Hãy nhìn vào quả cầu và tập trung suy nghĩ đến người chồng lý tưởng của con. Cô gái kia liền nhìn vào quả cầu ma thuật, tập trung suy nghĩ những đặc điểm lý tưởng mà cô ấy muốn trong tương lai của mình có. Ủa, cái gì đây? Sao lại bị che đi thế này? Tại sao lại hiện ra hình con chim thế này? Tôi nói là cô tập trung suy nghĩ về khuôn mặt chứ không phải nghĩ về cái ấy, hiểu chưa hả? Chú ba đang nằm ngủ thì ông ấy có một giấc mơ kỳ lạ. Cầm lấy 50 tỷ này và đừng gặp con gái ta nữa. Con đồng ý. Sao thế? À, anh mơ về ngày mình lấy nhau. Cứng ghê, lúc đó anh có nói to về đâu. Thằng Gió đang mắc tè nên nó chạy nhanh vào nhà vệ sinh. Alo, chồng, vợ sai rồi, vợ xin lỗi. Không ổn. May quá, biết ngay chỉ là mơ. Úi giời ơi, vợ mà biết xin lỗi thì chỉ có ở trong mơ mà thôi. À mà khoan, giấc mơ đi tè thường biến thành sự thật mà. Đúng này. Đúng đúng. Đúng, hợp lý. Nhấn đăng ký và bật chuông, bình luận, chia sẻ.